Mình quay phong cảnh xung quanh cho các bạn coi đó các bạn. Ồ, đẹp như lên trời luôn các bạn ơi. Đẹp quá. Không có chơi vô đâu được luôn. Đây, ở chơi là cái nhà ga đó. Đẹp quá bạn ơi, ở sương mù nó dày đặc luôn các bạn. Rồi, bây giờ coi nha. Mình mình quay bên ngoài à, mình đi ra ngoài nè, không thấy gì luôn á. Sương mù mà ở trên này lạnh nữa. Giờ này lên giờ này lạnh á. Như Đà Lạt luôn á bạn. Chứ đừng có nói trong Nam. Ở dưới đồng bằng nóng rồi chứ. Ở trên núi đẹp lắm. Giống như Đà Lạt vậy đó. Mà giờ này lên đây lạnh nè. Không nhìn thấy luôn nè. Mình quay qua ngoài đây cho bạn coi nè, giống như mình đang đứng ở trên mây vậy. Bồng lại tiên cảnh. Rồi mấy bạn trẻ chắc tin quá trời. Bạn thấy không? Sương mù dày đặc luôn. Lạnh đó bạn. Nó lạnh lắm á. Ở đây là mình còn trong nhà ga đó. Mình quay xuống dưới nè. Không thấy gì luôn. Sương mù dày đặc nên không thấy gì luôn. Các bạn thấy không? Đó, mình đang còn ở trong cái nhà ga đó, mình chưa có đi chùa đó nha. Đó, bạn thấy. Giờ này sương mù dày đặc luôn. Không có thấy gì hết. Ồ, này giống như ở trên trời vậy các bạn. À, thấy không? Ừ, mây bao phủ rồi. À, đẹp lắm á. Như Đà Lạt luôn á. Giờ này cũng lạnh. Lên đấy cũng lạnh giống như ở Đà Lạt khi mình đi vậy. Ừ, mấy bạn trẻ cũng đi nè. Khung cảnh mà mờ ảo ảo ha, đẹp ghê luôn các bạn. Này đi là đáng đồng tiền bát gạo đó.
À bạn thấy không bạn? Không nhìn thấy bên kia luôn á, ở bên kia gần xịt đâu, nhìn không thấy luôn á. Đẹp quá bạn ơi, như Đà Lạt luôn đó bạn. Cũng lạnh cũng mát. À, hoa này lạ quá nhưng mà rất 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 đẹp. Này giống như là mình đi vô cái mình coi phim hoạt hình Alice lạc vào xứ sở thần tiên các bạn. Wow, đẹp quá bạn ơi. Hả? Con làm gì con đứng lên lên xem khoai vậy? Chị này có quà, chị về có về chị quảng bá là em sao bạn sao? Em đã ăn cái quay miếng bò mà chị nói thiệt cái miếng dụng lắc lên chứ chứ xong kể ra ai cũng ăn không biết à, hay để ướt hết luôn bạn, không phải trời mưa đâu nha, trên này là nó vậy đó bạn, không phải trời mưa đâu, ở trên này là nó tự động nó ướt ngâm ướt luôn. Bạn thấy sương mù không? Sương mù nó bay nè. Đó, sương mù bay mịt mù trên đây luôn. Bạn thấy gió thổi sương mù bay à. Đó. Đẹp quá bạn ơi. À, sương mù không.